Chiến tranh đi qua, nỗi đau ở lại. Cuộc đời làm vợ của bà Nguyễn Thị Minh Tơ chỉ vẻn vẹn có 20 ngày. Chồng bà đã ngã xuống để góp phần cho đất nước đứng lên. Không chỉ bà Tơ, mà chiến tranh đã lấy đi hạnh phúc của những người phụ nữ này. Chúng tôi cố gắng là những người mẹ, người chị đã từng phục vụ chiến đấu và phục vụ chiến đấu. Những người chồng, người con, những người đồng đội không bao giờ trở về để đoàn tụ cùng người thân. Những người phụ nữ này có thể đau đớn, sâu thẳm vết thương lòng, nhưng họ không gục ngã. Họ đến bên nhau, nương tựa vào nhau trong một vai trò mới. Mẹ thức nằm cánh dài đợi vai ta gì say đắng. Không phải hôm nay, cũng không đợi dịp đặc biệt gì mà Hội Mẹ Chiến Sĩ mới tụ họp ở nhà bà Phạm Thị Tuất. Tuổi cao sức yếu, cảnh nhà khó khăn, bà Tuất lủi thủi ra vô căn nhà không có gì quý giá ngoài những kỷ niệm của ngày đầu di dân vào vùng đất mới. Đến bên nhau, giúp đỡ nhau trong cuộc sống thường ngày và kể cho nhau nghe những câu chuyện thời giao tranh khói lửa, những việc mà người thân và chính các mẹ trực tiếp cống hiến cho Tổ quốc. Tôi hát 15 ngày phép, thế là hát lại mốt qua hát nhảy lên 17 ngày mà. Tiếng nói cười làm cho sự ấm áp lan tỏa trong căn nhà hiu quạnh. Ở cái lứa tuổi gần đất xa trời, không muốn là gánh nặng cho con cháu, cũng không trông chờ vào sự giúp đỡ của xã hội. Các mẹ tự mình che chở, tự động viên để mang đến niềm vui cho nhau. Hôm nay bạn mệt à? Nay chị lại mệt à? Vâng. Mệt à? Hôm nay chị thấy người chị thế nào? Nó mệt trong này. Cố về Thế là để ông về bác là thấy hôm nào? Bây Giờ tuổi các bà vậy à? ấy nó lại cứ năn Sớm đùng nắng chiều mưa mà. Đấy chơi thì thỉnh thoảng nó lại Vâng. Thế thì bây giờ khi mà chúng tôi vào đây là được 7 năm, thì chúng tôi vừa là hội phó nhưng lại vừa kiêm chủ nhiệm nhà trẻ. Thế là cuối cùng là chúng tôi cũng bảo là thôi bây giờ lớn tuổi rồi, che già thì măng phải mọc. Thế chúng tôi là xin là chúng tôi nghỉ để cho bầu những các đồng chí khác lên để mà thay thế cái hội phụ nữ. Thế từ cái xuất phát từ đó là chúng tôi tổ chức một cái mô hình hội mẹ chiến sĩ. Đấy, để mà thứ nhất là quan điểm giữ vững cái tinh thần cách mạng của những các bà mẹ, mà thấy được cái lòng tự hào của các mẹ đã là những con người phục vụ cách mạng từ trước. Hội Mẹ Chiến Sĩ xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận hình thành từ năm 2004 và chỉ có 6 người tham gia. Không ai tin các mẹ có thể duy trì và phát triển được, nhưng bom đạn chiến tranh đã không đánh gục được các mẹ, thì chút thử thách ấy có là gì? Chính sự quyết tâm, ý chí bền bỉ và hiệu quả hoạt động thiết thực đã giúp Hội Mẹ Chiến Sĩ phát triển không ngừng về chất lượng lẫn số lượng hội viên. Chúng tôi rất là thương yêu nhau mà rất quý mến nhau, mà chúng tôi cảm thấy là tuổi thì lớn nhưng sinh hoạt cái hội mẹ của chúng tôi này rất là vui vẻ mà rất là đoàn kết, thương yêu lẫn nhau.
Cho nên chúng tôi chỉ mong làm sao sống được nhiều tuổi hơn nữa để chúng tôi sinh hoạt ở cái hội mẹ này mãi mãi. Cái tuổi chúng tôi là năm nay là cũng tròn 70, nhưng mà cũng rất là phấn khởi và sinh hoạt vui vẻ. Thì nói chung là các cái đoàn thể cũng là tham gia đầy đủ. Thì cái tình cảm của hội viên sinh hoạt trong hội thì rất là vui vẻ, đoàn kết. Rồi gặp đâu thì là chào hỏi, rồi thăm, rồi ôm ấp, rồi thì tình cảm với nhau. Rồi là giao lưu các câu chuyện làm ăn về kinh tế, rồi hỏi thăm sức khỏe. Rồi ốm đau thì đến động viên, tập thể rồi cá nhân. Bên cạnh việc tạo ra một tổ chức hội làm nơi giao lưu về tinh thần và trao đổi kinh nghiệm sống cho các mẹ, thì một trong những mục tiêu được hội mẹ quan tâm đó là phát triển kinh tế cho hội viên. Bằng nguồn quỹ được sử dụng hiệu quả và đầu tư đúng cách, đúng đối tượng, mà hội mẹ đã giúp nhiều hội viên cải thiện kinh tế gia đình. Mình đã có cái khế ước cho vay là đầy đủ 12 vị, vay trong khế ước và trong sổ cũng đúng như nhau. Ta để lại 2 triệu để ta đi thăm hỏi khi chị nào qua đời, các chị già cả rồi. Khi chị nào qua đời là ta có cái tiền ta đi phúng viếng và thăm hỏi các chị ốm đau. Còn lại là cho còn 4,7 triệu nữa thì báo cáo các chị là hội viên nào về các chị triển khai chi nào các chị cần vay thì các chị cho gặp bà Tư để là vay nốt cái thuốc quỹ để chúng ta có cái lãi để hoạt động. Trước đây thì kinh tế là chúng tôi ở cái bên nông trường lúa, nhưng mà bước sang đây là khoảng năm 92, xong bắt đầu sinh hoạt hội mẹ thì là vào tiếp tục là vừa xây dựng gia đình và xây dựng chuồng trại chăn nuôi. Thì tôi cũng có vay số vốn của hội mẹ để về tiếp tục chăn nuôi heo, gà. Một năm là cũng thu nhập vào cái nguồn gà con và heo là cũng là tạm ổn. Qua từng năm chúng tôi đều có tổng kết và sơ kết thì chúng thấy các đầu tư cái vốn cho các chị thì các chị làm rất có hiệu quả. Nhiều gia đình là có con là nuôi chỉ từ chỗ vay 2 triệu mà đóng học cho con, rồi có chị vay 5 triệu. Thì đến nay có những chị thì con đi học mẫu giáo đã là ngành và đã có một cái công việc rất ổn định. Rồi có các chị là vay về chăn nuôi thì hiện nay từ một con heo nái mà bây giờ nó phát triển nó là 3 con heo nái rồi. Thế rồi có những cái trường hợp các chị vay về 5 triệu, về thì lại mua lợn mua gà, hiện nay là 2 heo nái rồi heo thịt rồi gà, phải nói là các chị phát triển kinh tế gia đình rất tốt. Thì nói chung là cái vốn này đầu tư cho các chị rất là có hiệu quả. Thì chúng tôi cũng phải là từ cái vốn này thì phải nói là mình phải có uy tín, rồi mình phải làm sao mà quỹ cùng của mình là đều hàng năm đều mình có cái thanh kế toán cho nó rành mạch. Từ cái chỗ mình bảo tồn được cái nguồn quỹ thì chị em người ta rất là nhiệt tình. Những ngày quay quần bên nhau ở tuổi xế chiều như làm các mẹ thêm tự hào về những năm tháng tuổi xuân không tiếc máu xương cống hiến cho Tổ quốc. Các mẹ xoa dịu nỗi đau cho nhau, bù đắp nỗi mất mát mà chỉ những người trong cuộc mới hiểu. Để rồi giờ đây không chỉ gắn liền với các hoạt động quân sự tại địa phương, mà hội mẹ chiến sĩ còn quan tâm, động viên, chăm lo cho con cháu và các gia đình có con đang làm nhiệm vụ ở Trường Sa, hải đảo, biên giới bằng tình cảm chân thành của những người đã đi qua chiến tranh. Khi cháu mất cháu để lại cái vinh dự cho bố mẹ. Mỗi người có một hoàn cảnh trong chiến tranh thì không tránh khỏi được những cái đau thương mất mát. Cháu cũng an lòng nhé, các cô cũng đứng trong cái cảnh đó trong thời gian chống Mỹ, bây giờ cái thời bình, nhưng mà gia đình mình cũng phải tự hào là đã có những đứa con và nó đã có cái sự cống hiến cho đất nước nhé. Cháu ơi, như các bà là hội mẹ của xã Phú Hòa đến gia đình là mong rằng là cháu ở ngoài đó là cố gắng giữ gìn sức khỏe tốt và rèn luyện thân thể cho tốt, giữ vững cái lập trường của người bộ đội lính của Bác Hồ. Cho nên là cháu luôn luôn là nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của mình, hoàn thành nhiệm vụ cho tốt nhé. Tú ơi, giữ gìn sức khỏe, rồi Tú ăn uống đầy đủ. Tối đi ngủ thì rũ mùng mền cho sạch sẽ cho khỏi muỗi đốt. Rồi sốt thì báo tiểu đội trưởng đơn vị lấy thuốc uống đầy đủ cho khỏe mạnh. Bố mẹ giờ ở nhà khỏe không? Bố mẹ khỏe. Bố mẹ khỏe. Bố mẹ ở nhà thì chỉ mong con ở ngoài là mạnh khỏe, cố gắng hoàn thành nhiệm vụ. Bố thì dạy con là miễn sao là ngoài là cố giữ sức khỏe là được rồi, là bố mừng rồi. Bố bây giờ khỏe không ạ? Bà nội kia Bà khỏe lắm con ạ.
Bà chỉ mừng ước gì Tú làm hết tròn nhiệm vụ thì Tú về là bà mừng lắm rồi. Bà bây giờ bà mới chết chứ bây giờ bà còn sống. Gia đình ở nhà mọi người giữ gìn sức khỏe. Con ra đây hoàn thành tốt nhiệm vụ để ra quân sớm. Và chúng tôi cố gắng đưa cái hội này lên làm cái hội mà điển hình của huyện Đức Ninh và của tỉnh Bình Thuận này. Vừa qua thì Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã đi khảo sát, đánh giá hiệu quả hoạt động mô hình Hội Mẹ Chiến Sĩ. Qua đánh giá và khảo sát thì cũng đánh giá cao cái hiệu quả hoạt động của mô hình. Đồng thời Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cũng đã quyết định sẽ nhân rộng cái mô hình này trên địa bàn của toàn quốc. Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn thiếu thốn, dù tuổi cao sức yếu, nhưng các mẹ vẫn sống lạc quan và tự tin tiến về phía trước, bởi trước họ là những tấm gương sáng hy sinh cho đất nước, còn phía sau là cả một tương lai của thế hệ con cháu. Họ là những người mẹ chiến sĩ, những người không có cảm giác lẻ loi, trống vắng dù ở bất cứ nơi nào.